Đây là những miếng từ quả ngõa mình phơi khô. Mình sẽ hãm để lấy nước uống. Quả ngõa khô này hãm làm trà uống nước rất là thơm, dễ uống, có vị ngọt ngọt thanh thanh. Có lẽ hôm nay mình sẽ ra thu hoạch ngô, sau đó mình sẽ ra chợ mình bán.
to đều thật đấy. Cả quả này nữa. Là cũng đầy được một gùi rồi. Có lẽ mình sẽ để thêm một bao nữa. Chợ bán.
có 2 quả sấu nó không lấy, xong là em thích tròn này được là 6 này. Mẹ con em có mang cái gì loại cách con người kia thì nhìn loại nước thì người ta không mang thì giống cái liên ơi em Dạ mua dâu trắng cô ạ. em muốn gặp cho chị, em chưa mở hàng một cái gì, xong chị lên chị em lại giảm tiền luôn cho chị. Quả nào cũng đi. Nó trắng một thế đấy. Ra còn chọn. Ô, là nhà này bọn cái khu có khu đông của tôi. Cái nhìn gõ. Bao tiền một cân? 10.000. 10.000 một cân. À, cần cho lịch sự. Chút này. Chọn đi.
vừa mẻ. Mẻ cái thì bán luôn ăn cho nó ngon. Qua đêm không ngon đâu. 2 cân mà. Đấy là Mày sẽ nhanh cách. rồi chín mặt. Đấy chuột đặc chuột. Bắt hết. Đây. Đây. Đâu bảo Nó nằm sau nó xăm xám này. ra Đâu à? nó bị cái đầu ấy. Không tránh được đâu ạ. Này mà nó không quản. Qua hai rồi. Cái này là nhiều. Không được học. Nó kiểu thưa thưa nhỉ. Sâu ăn như con sâu. Đấy, xong con. Hai giờ là tôi nhiều thôi. Ô đã quá này không sâu. Ô ha. Ô nhìn rất là. Nước cho cái nóc của Huệ đang này. Cái này luộc ăn mấy là vừa tầm là quá. Quan quan trọng lắm. Sâu cũng được nhưng mà nó dày là được. Quả nó dày. Nó dày là được. Chứ bảo nó dày là được. Hạt nó dày ấy. Nó quá nó ấy đấy anh để ra anh biết nhặt cho em được 2 cân cũng được. Cân nhé. Đây Tí. thời quả nha. Khách hàng là dễ tí. Cháu chưa Có vợ đâu. Nhầm. Số này mới được có 1 cân rưỡi. Nhầm. Cho nhặt đủ em đủ 2 cân. Trai đây cháu của cô. Đã có. Chị nhá. Dạ vâng. Điều nước của nước ngoài hay nước gì đây? Vàng của mình nha. Cái bộ phim này bao nhiêu ra? 2 ngày sau à? Tuần sau đây à? Không có cảnh tính rồi. Nước mang tình đấy. Nước
quả này nó chỉ bị tí đầu ấy, ở trong quả nào bị thủng hẳn ở trong, thủng từ đây vào cắn trên đầu. Em là hôm nay Ngoài bỏ cây rồi không nhiên trong cho cái cô Bình đó, 12 ngày. Vâng, cô ở đây còn chờ bọn nha. Mang cái cây cũng quen con em tự cả. Nó là cho dưa chuột cũng đúng là nó rau xà lách. Em chào nó thì ngôi cháu có thường quay ạ. ngôi cháu cháu có 10.000 một cân của cháu vừa mới vứt về ấy. Cái bé nhưng mà dày hạt đây là quả như này và nó ra một con quả cái đấy thì tí đầu ở trong sao với một con quả hơn cân là quả nhưng không quả đây cô có 6 đấy cháu vẫn hạ ở chợ chứ không có gì bạn để mua đâu. Cái này hiện đại nhỉ, cái đạp vào ngồi đây chả bán được cái gì để cho cái đây.